them, sir? No, we need their key to take the gem. The camera. Take it out. Where is our robot? Hidden gem being initialized. Please wait. Phaeton gem is all ready. Take it! Hidden gem has been built. Hello các Titanians, chào mừng mọi người đến với số talk show đặc biệt ngày hôm nay nhân dịp chào mừng năm mới. Và mình là Henny, Business Development Manager tại Wolfen Game và Titan Arena. Hôm nay mình rất vinh dự được mời chị Linh là đại diện của Binance khu vực Đông Nam Á cùng join buổi talk show hôm nay với anh Khánh là CEO của Wolfen Game và Titan Arena để nói về chủ đề What Next, những điều thú vị sắp tới sẽ chờ đón chúng ta trong năm 2022. Và trước khi đi vào chủ đề chính, Henny xin được phép mời hai anh chị có đôi lời giới thiệu về bản thân mình. Trước tiên em xin phép mời anh Khánh ạ. Xin chào mọi người, mình tên là Khánh, mình là CEO của Wolfen Game, cũng là CEO của Titan Arena. Rất vinh dự được ngồi nói chuyện với mọi người ở cái talk show có cuối năm này. Dạ, cảm ơn anh Khánh. Và sau lời giới thiệu của anh Khánh thì em cũng xin được mời chị Linh có đôi lời giới thiệu về bản thân mình ạ. Hello mọi người, mình là Linh, hiện là đại diện của Binance ở khu vực Đông Nam Á. Mình cũng rất vinh hạnh được anh Khánh mời tham gia buổi talk show ngày hôm nay để chia sẻ về những sự blockchain, crypto trong năm 2021 và những dự định của năm 2022. Dạ, em cảm ơn hai anh chị rất là nhiều. Và trước khi các bạn cùng với Henny và hai anh chị đi qua chủ đề chính của buổi hôm nay thì Henny xin được phép điểm lại một số tin tức mà chúng ta đã có trong năm 2021. Thì như mọi người đã biết, năm 2021 là một năm rất là đặc biệt khi mà trend GameFi bùng nổ với rất nhiều dự án chất lượng được ra mắt. Và Việt Nam là một trong những đất nước tiên phong trong cái xu thế này khi có rất nhiều game studio chất lượng cũng như rất nhiều nền tảng blockchain lớn tham dự vào cuộc đua này. Wolfen Game cũng là một trong những studio đã là người tiên phong tham dự vào trend này khi đưa mắt game Hero Strike là một game rất là nổi tiếng trên mobile với hàng triệu người chơi và phát hành đến với thế giới crypto thông qua tên Titan Arena. Tuy nhiên không chỉ dừng lại ở đó, Titan Arena đã đạt được những con số ấn tượng khi có tới hơn 10 triệu user chỉ trong vòng một tháng launching đầu tiên và đã phá vỡ rất nhiều kỷ lục của game NFT khi ra mắt. Và những kỷ lục này không chỉ là đứng đầu ở Việt Nam mà còn là đứng đầu ở cả thế giới nữa. Và sự thành công này sẽ không thể nào có nếu như chúng ta không có sự giúp sức rất nhiệt tình đến từ Binance. Và Binance cũng là một mảnh ghép rất là quan trọng đối với sự thành công và phát triển sắp tới của Titan Arena. Và hôm nay buổi talk show này mình sẽ đi qua một số điểm chính cũng như nghe các anh chị chia sẻ về hành trình của các anh chị trong năm 2021 cũng như những cái chúng ta sẽ chờ đón sắp tới trong năm 2022. Và tiếp theo đây, mình sẽ đến với phần hấp dẫn nhất của chương trình ngày hôm nay sẽ là phần đặt câu hỏi và chia sẻ đến từ anh Khánh và chị Linh. Chào mừng mọi người đến với câu hỏi đầu tiên.
Câu hỏi đầu tiên sẽ là về GameFi trong năm 2021. Thì câu hỏi này em sẽ gửi đến anh Khánh trước tiên. Em muốn hỏi anh Khánh là vào thời điểm nào anh Khánh quyết định rằng là mình sẽ tham gia vào cuộc đua này, cũng như ở thời điểm đó tại sao anh lại chọn Binance Smart Chain làm nền tảng để mình phát hành tựa game quý báu của mình. Cảm ơn Heidi với câu hỏi. Tháng 3 năm 2021 là team đã research về cái mảng blockchain game và thấy đây sẽ là xu hướng trong tương lai, và lúc đó team đã quyết định là mình sẽ research sâu hơn, tìm hiểu sâu hơn những cái thế mạnh cũng như là những cái mà team Waffen có thể làm được ở mảng blockchain game. Thì lúc đó là team đã quyết định develop Titan Arena từ tháng 3 năm 2020, tháng 3 năm 2021. Thì lý do mà team chọn BSC để develop thì lúc đó thật ra có rất là nhiều chain như Ethereum nè, BSC, Solana, và một số chain khác. Thì cân nhắc nhiều cái điểm ưu và nhược điểm thì thấy là Binance Smart Chain là một trong những cái chain thứ nhất là rất là phổ biến, cái lượng user BSC rất là nhiều. Thứ hai nữa là cái phí gas rất là rẻ. Cái thứ ba, cái document, cái tài liệu mà developer có thể tiếp cận được nó rất là phong phú, và team research thì rất là dễ. Và thứ tư nữa là các sự hỗ trợ của team Binance ở Đông Nam Á, đặc biệt ở Việt Nam rất là tốt. Thì lúc đó team đã quyết định là phát triển trên nền tảng là BSC. Cảm ơn sự chia sẻ của anh Khánh rất là nhiều. Và cũng cùng một câu hỏi đó thì em muốn gửi lời hỏi tới chị Linh là vào thời điểm nào mà Binance đã nhận ra đây sẽ là một xu thế bùng nổ, và mình đã có những cái chuẩn bị gì để đón đầu cái xu thế này? Cảm ơn câu hỏi của em. Thì Binance Smart Chain thực chất là được ra đời vào tháng 9 năm 2020. Và sau đó một thời gian thì Binance Smart Chain đã vượt qua Ethereum về số lượng giao dịch hàng ngày. Thì đến thống kê gần đây và là vào tháng 11 vào ngày 16 tháng 11 năm 2021 là Binance Smart Chain hay còn gọi là BSC đạt được kỷ lục là hơn 14 triệu giao dịch trong cái ngày lập được cái đỉnh trong cái ngày đó luôn. Và hiện tại thì có hơn 1.000 chì ạp được build trên BSC. Và Binance Smart Chain cũng có những cái hỗ trợ về mặt tài chính. Năm 2020 thì có ra cái quỹ về 100 triệu cho chương trình MVP Most Valuable Builder Program. Còn trong năm 2021 thì mới tuyên bố thêm một cái quỹ mới là quỹ đó 1 tỷ đô. Thì quỹ 1 tỷ đô la Mỹ đó sẽ chia vào 100 triệu sẽ cho vào các hỗ trợ cho tính thanh khoản của dự án, 100 triệu để cho hỗ trợ vào các talent, các nhân tài, chương trình dành cho nhân tài, còn 300 triệu là cho các quỹ vườn ươm, cho các chương trình về vườn ươm, và 500 triệu là cho về các quỹ đầu tư. Thì là cũng rất ở trong khu vực Đông Nam Á thì phải công nhận một điều là các dự án GameFi đến từ Việt Nam là rất nhiều và chất lượng có chất lượng luôn, chứ không phải là về mặt số lượng. Thì đã có những thành công nhất định. Ở BSC thì MVP đã qua 3 chương trình là 1, 2 và 3 thì đều có những dự án Việt Nam vào sâu ở vòng trong. Giống như là các dự án của BSCS là vào MVP 1 hay giờ còn gọi là Long Zone, còn cái MVP 2 thì có đại diện của Fairland, MyDeFi, còn MVP 3 thì là of course là có Titan Arena là trong top 10. Và ngoài ra thì cũng có một số dự án như là Bomb Crypto cũng được vào trong những cái vào chương trình Minh Lisa của MVP 3. Dạ rồi, cảm ơn sự chia sẻ của chị Linh. Và bản thân em cũng theo dõi thị trường crypto và em cũng thấy rằng là Binance đã có những cái chuẩn bị rất là kỹ lưỡng, cũng như là những chương trình cực kỳ hấp dẫn dành cho cả talents và cho cả user luôn. Thì Titan Arena cũng rất là may mắn khi mà tham gia vào trong MVP 3 Builder và đạt được trong top 10, là đạt ở vị trí thứ 4. Và đây cũng là ngày hôm đó cũng là một ngày rất là vui đối với cả team Titan Arena, và cũng cảm ơn Binance rất là nhiều vì cơ hội này. Dạ. Bây giờ mình cho chị bổ sung là không cần phải cảm ơn vì cơ hội, tại vì thật sự là dự án so với mặt bằng chung là có rất nhiều dự án để cạnh tranh, thì Titan Arena đã chứng minh được nỗ lực, nên đạt được thành tựu hạng tư là điều rất là vinh hạnh cho đại diện đến từ Việt Nam. Thì chị cũng xin bổ sung là Binance Smart Chain BSC thì là so với một số hệ sinh thái khác là có một cộng đồng rất là dồi dào. Ngoài bên cạnh về phần funding thì BSC là thuộc về Binance, nên là BSC cũng sẽ được hỗ trợ
sẽ được Binance hỗ trợ một số phần hệ sinh thái để giúp cho community của các dự án được quảng bá tới các được nhiều người biết tới hơn. Dạ, em cảm ơn chị rất là nhiều. Và bây giờ sau phần chia sẻ rất là ấn tượng từ anh Khánh và chị Linh, mình sẽ đến với câu hỏi thứ hai của chương trình ngày hôm nay. Đó là câu hỏi về 2022 sắp tới. Thì bản thân Titan Arena và Binance, các anh chị sẽ có những cái dự định gì cho kế hoạch sắp tới trong năm sau? Em xin mời anh Khánh trước. Trong năm 2021, Titan Arena chủ yếu là mục tiêu là mình launch được game và user có thể chơi trên mainnet với cái độ ổn định cao. Còn năm 2022 sẽ là năm mà Titan Arena sẽ xây dựng rất nhiều tính năng mà có trong roadmap mọi người có thể theo dõi. Thì một trong những cái tính năng rất là quan trọng mà Titan Arena muốn hướng tới đó là những cái tính năng liên quan tới KOL, tức là những bạn streamer có thể tham gia vào cái hệ thống Titan Arena nhiều hơn. Những cái content mới như là hệ thống bet, hệ thống thú nuôi, hệ thống special event, và đặc biệt Titan Arena kỳ vọng là năm 2022 lần đầu tiên sẽ tổ chức giải đấu offline được, và có thể Việt Nam sẽ là một quốc gia đầu tiên mà Titan Arena chọn sẽ tổ chức giải đấu offline. Thì đó là một trong những cái điểm mà mình nghĩ sẽ là cái điểm mà Titan Arena sẽ tập trung. Và tất nhiên chắc chắn là Titan Arena sẽ thêm vào nhiều mode chơi, nhiều content mới để phục vụ tất cả các user. Và hiện tại user của Titan Arena đã lên khoảng trên 12 triệu người chơi. Wow, sự chia sẻ của anh Khánh làm bản thân Henny cũng cảm thấy rất là hứng thú cho năm sắp tới. Mặc dù là những cái này đã có ghi ra ở trên roadmap của Titan Arena, tuy nhiên là anh Khánh cũng đã có adding thêm một số tính năng và cũng như là có những cái chương trình nó còn hấp dẫn hơn nữa. Cho nên là mình và cùng với các bạn Titan Neons hãy cùng nhau đón chờ năm 2022 sẽ bùng nổ với Titan Arena như thế nào. Và cùng với lại cái chủ đề đó thì em cũng muốn hỏi chị Linh là Binance cũng đã có những cái chương trình và chuẩn bị gì cho năm tới chưa chị? Chị xin được trả lời này trên cái phương diện mà trong cái hoạt động của chị là ở khu vực Đông Nam Á. Thì sắp tới thì bên chị cũng giống như năm 2021, bên chị sẽ tiếp tục xây dựng, phát triển và mở rộng hệ sinh thái blockchain ở Việt Nam và một số quốc gia Đông Nam Á. Thì ở Việt Nam thì năm ngoái là năm nay 2021 thì bên chị có một số sự kiện nổi bật như là tổ chức Việt Nam Blockchain Day, Việt Nam Blockchain Day vào tháng 4, Việt Nam Hackathon vào tháng 5 và Việt Nam NFT and GameFi Expo vào tháng 8. Và bên cạnh đó thì cũng có một dự án đến từ Việt Nam được lên thành công trên Binance Launchpad là Coin98. Và ngoài ra thì cũng có một số dự án từ Việt Nam như mình đã có Titan Arena cũng thành công trong chương trình MVP của BSC. Thì tháng 11 vừa rồi Binance NFT cũng có ra mắt cái chương trình gọi là IGO Initial Game Offering, là một dạng launchpad mà cho các dự án về game. Thì chắc là trong năm 2022 sẽ đẩy mạnh cái phần IGO. Và ngoài ra thì bên chị cũng sẽ tiếp tục có những hoạt động kết nối xây dựng hệ sinh thái và blockchain ở Việt Nam. Và tại vì bản thân chị cũng là gốc Việt nên chị sẽ hỗ trợ hết mình cho các dự án đến từ Việt Nam và hy vọng sẽ có những dự án nổi trội như là Axie Infinity. Em cảm ơn sự chia sẻ của chị Linh rất là nhiều. Và cũng là cái nốt hồi nãy chị Linh có chia sẻ về IGO thì em cũng muốn hỏi thêm luôn là trong năm 2022 sắp tới thì mình có những kế hoạch nào cụ thể liên quan đến NFT không chị? Những kế hoạch cụ thể liên quan đến NFT thì thường là Binance sẽ đi theo hướng là làm tới đâu là công bố tới đó, nên chắc chị cho chị cho bên chị giữ bí mật. Ok. Nhưng mà em nghĩ rằng là những cái chương trình mà Binance sắp công bố và lúc nào công bố thì cũng gây được tiếng vang và rất là nhiều người mong chờ những chương trình đến từ Binance và Binance Smart Chain. Thì còn riêng về anh Khánh thì Titan Arena của mình á, thì sắp tới là những cái liên quan đến NFT, thì anh Khánh có những cái dự định cụ thể nào cho cái mảng đó không? Mảng NFT là một trong những cái rất hấp dẫn ở thế giới blockchain. Thì hiện tại trong năm 2022 Titan Arena sẽ ra một cái tính năng rất là đặc biệt, đó là NFT Collection. Thì NFT Collection này hoàn toàn là khi mà user fusion
những cái con tướng họ sẽ tạo ra được một NFT collection. NFT collection này sẽ đặc biệt và unique, nó không giống nhau. Thứ hai nữa là được tặng miễn phí cho user. User có thể đem NFT collection này và trao đổi và mua bán trên các chợ thứ ba khác ngoài cái Titan Marketplace. Thì đó là về kế hoạch của NFT của Titan. Ngoài ra thì team đang nghiên cứu một số cái NFT item mà nó đặc biệt. Trong đó mình có thể kể đến như là mình có thể dùng AI đem cái khuôn mặt của người chơi vào trong cái game Titan Arena, biến một nhân vật trong Titan Arena trở thành một nhân vật mà có đại diện và có khuôn mặt gần giống như người chơi. Thì team đang nghiên cứu ở góc độ kỹ thuật và hy vọng sẽ trong năm 2022 là sẽ ra mắt cái tính năng cực kỳ đặc biệt này. Wow, tức là kiểu như là ví dụ em vào chơi xong rồi sẽ là công nghệ AI, xong rồi con hero có thể có mặt tương tự như em, đúng rồi. không? Và nó hơi cartoon, nó hơi mang hoạt hình, chứ không phải là giống như em, như thật. Nhưng mà cái thân thể nó là một cái thân thể ở trong, là một cái hero ở trong Titan Arena. Dạ. Như vậy thì sẽ cực kỳ độc nhất và đúng, chính xác. Nó cực kỳ kiểu personalized luôn, tức là nó là kiểu của riêng cái người chơi đó thôi. Đúng rồi. Và trong năm 2022 thì Titan Arena sẽ đi nhiều về hướng là user generate content, có nghĩa là những cái nội dung do người dùng tạo ra, nhiều hơn là trong năm 2021. Dạ. Wow, rất là exciting đó các bạn. Và đó là tất cả những câu hỏi mà team đã chuẩn bị cho anh Khánh và chị Linh. Thì bên cạnh đó, trước khi mà bắt đầu cái số talk show đặc biệt này thì team cũng có collect một số câu hỏi từ cộng đồng. Và cộng đồng thì cũng rất là hào hứng mà theo dõi và ủng hộ chương trình này. Thì bây giờ em sẽ gửi đến cái phần một số câu hỏi đến từ cộng đồng cho cả hai anh chị. Em sẽ đến với câu hỏi đầu tiên. Và câu hỏi đầu tiên đến từ cộng đồng dành cho hai anh chị, đó là bản thân hai anh chị Titan Arena và Binance Smart Chain có những cái kế hoạch nào để tiến hành và hỗ trợ để support cho local artists, creators và game studio hay không? Em mời anh Khánh chia sẻ trước nha. Thứ nhất, về phía game Titan Arena thì như nãy anh có chia sẻ là team sẽ phát triển theo hướng là user generate content nhiều hơn. Thì trong năm 2022 thì Titan Arena sẽ cho ra mắt một số cái platform mà giúp cho người dùng tự tạo ra ví dụ như một map chơi và có thể đem vào game. Thứ hai là họ có thể đóng góp ý tưởng vào việc thiết kế một nhân vật, hoặc là một cái skin, hoặc là một cái NFT hero, hoặc là một cái NFT item nào đó, hoặc là một bet, và có những cái tournament để cho họ có thể submit lên và người dùng sẽ bầu chọn đâu là cái tác phẩm tốt nhất. Thì khi mà tác phẩm tốt nhất được chọn thì sẽ được đưa vào trong game, và sẽ cái người mà được vẽ ra cái item đó sẽ có tên trong cái credit của team, là một trong những cái người đã tạo cái content cho Titan Arena. Đó là về phía artist và về phía người dùng. Thứ hai là về phía những cái người game studio thì không, Titan Arena kết hợp với một số các studio khác ở Việt Nam thì đang có dự định sẽ xây dựng một trường dạy làm game ở Việt Nam. Và hiện tại team đang xây dựng kế hoạch, thì nếu mà có chi tiết hơn sẽ công bố cái kế hoạch chi tiết nó như thế nào. Và có thể là đa số các chương trình đó sẽ dạy online, và tất cả mọi người không chỉ riêng ở Việt Nam mà nhiều nơi trên thế giới có thể học được cách làm game, và đặc biệt là cách làm game blockchain. Wow, tức là nếu mà cái chương trình đầu tiên theo em hiểu là sẽ giống như những con hero trong game của mình sẽ có những cái bộ skin mới, và cái bộ skin đó là sẽ đến từ một cái bạn người dùng, người chơi nào đó. Người chơi họ sẽ vẽ cái skin đó, họ submit lên cái hệ thống. Ví dụ như hôm nay mình tạo một cái tournament dành cho Lucy, thì người chơi có thể vẽ những cái skin cho Lucy theo ý tưởng của họ. Thì khi họ submit ra thì nếu mà họ được chọn thì mình sẽ làm cái con nhân vật Lucy vào trong game. Ok. Wow, rất là ấn tượng. Cảm ơn anh Khánh rất là nhiều. Còn về phía Binance Smart Chain thì mình có những cái kế hoạch nào để hỗ trợ
local artist và game studio không chị? Thì cái này chị sẽ trả lời trên phương diện là nền tảng. Tại góc nhìn của anh Khánh là phương diện về một công ty làm game. Dạ. Thì là bên Binance Smart Chain thì như chị có nói là sẽ có quỹ 1 tỷ đô, thì trong đó sẽ tiếp tục đầu tư vào mảng GameFi bên cạnh những cái lĩnh vực khác như DeFi. Còn Binance NFT thì chị cũng muốn chia sẻ luôn là Binance có 2 sàn về NFT. Một sàn gọi là Binance NFT là sàn tập trung trên Binance.com. Còn một sàn nữa là Future.market là sàn phi tập trung NFT mà giống như là OpenSea. Thì tất cả các nghệ sĩ hay là muốn muốn tải hình hay gì đó thì có thể lên Future.market. Còn trong trường hợp Binance NFT thì sẽ qua Google Form, có thể điền submit và có thể contact team chị để nếu mà muốn được xem xét để được chọn là một trong những nghệ sĩ được có thể post hình lên trên Binance NFT. Còn về các game studio thì là bên Binance NFT cũng đã release cái chương trình vào tháng 11 là chương trình IGO thì sẽ tiếp tục đẩy mạnh trong năm 2022. Dạ. Chị Linh ơi, cho em hỏi là có nhiều artist họ cũng thắc mắc là cái tiêu chuẩn để mà Binance của mình duyệt để mà cho tác phẩm của họ lên được trên cái platform của mình thì nó có tiêu chí nào và nó có khó không hả chị? Về tiêu chí thì đa phần là sẽ xem về các tác phẩm của các nghệ sĩ mà hiện tại là sẽ tập trung vô là các nghệ sĩ mà là vẽ tranh digital artist. Nhưng mà vừa rồi thì Binance cũng ở Việt Nam mình cũng có 3 họa sĩ là Phong Lương, Tú Na và Sèo Chu. Sèo Chu thì là vẽ tranh physical, còn Tú Na, Phong Lương thì vẽ tranh dạng digital thì đã có lên trên Binance NFT và họ cũng đã có một số thành công nhất định. Dạ. Ok, thì đây cũng là một cái cơ hội rất tốt cho tất cả anh em nghệ sĩ đang hoạt động trong lĩnh vực này. Và mọi người ơi, tức là hãy cứ theo dõi cả Titan Arena và cả Binance Smart Chain để có những cái cập nhật thông tin nhanh nhất để có thể là người đầu tiên tham gia, cũng như là biết đến những cái chương trình mà cả hai team đã rất là dày công chuẩn bị cho cộng đồng của mình. Và em sẽ đến với câu hỏi đến từ cộng đồng thứ hai là mọi người nghĩ là cái trend GameFi thì nó sẽ là tiếp tục là xu thế hay là nó có thể trở thành một cái trend có thể là bùng nổ nhanh nhưng mà sẽ sớm lụi tàn. Thì cái này em sẽ hỏi đúng là kiểu personal viewpoint thôi. Thì em mời anh Khánh chia sẻ trước ạ. Sau khoảng gần 1 năm tham gia vào game NFT thì anh có cái góc nhìn, một số góc nhìn như sau. Thứ nhất, game NFT và đặc biệt blockchain có những cái thế mạnh mà game truyền thống mình rất khó có thể implement được. Ví dụ như việc thanh toán, việc NFT blockchain hóa hoặc là NFT hóa một cái atom sẽ làm cho cái sở hữu của người dùng trở nên nó có giá trị hơn rất nhiều. Thì theo anh đây là một cái xu hướng sẽ diễn ra rất lâu nữa. Và đặc biệt là mọi người để ý thì hiện tại ngoài NFT ra thì có xu hướng mới đó là Metaverse, thì cũng là một dạng được implement trên cái ý tưởng của NFT. Thì tuy nhiên việc control một cái nền kinh tế trong game NFT là một điều khó nhất đang diễn ra. Thì những dự án nếu có cái suy nghĩ long term, tức là họ muốn đi lâu dài thì họ có cách control cái lạm phát nó tốt, và họ sẽ không hy sinh cái lợi ích ngắn hạn để lấy một số cái rủi ro về sau, mà họ sẽ suy nghĩ về dài hạn. Thì anh cho rằng những cái dự án đó sẽ có thể phát triển nữa trong tương lai. Còn những dự án nếu hy sinh cái dài hạn mà lấy cái ngắn hạn thì chúng ta có thể thấy rất nhiều dự án là phát triển lên rất nhanh trong giai đoạn đầu nhưng mà rất khó khăn trong giai đoạn sau, bởi vì cái việc control lạm phát nó là một trong những cái khó nhất. Thì anh hy vọng những studio nếu làm được việc này sẽ tiếp tục phát triển và rất mạnh mẽ trong tương lai. Còn những studio nếu suy nghĩ ngắn hạn hơn thì họ sẽ gặp khó khăn hơn trong năm 2022. Và đặc biệt
khi mà người chơi nhận ra rằng game NFT nó cần phải có cái niềm vui bên ngoài việc earn, thì họ sẽ bắt đầu chọn những cái dự án có chất lượng hơn và những dự án có cái mức độ ổn định cao hơn, cũng như là một số dự án có gameplay chơi vui hơn và có thể đầu tư lâu dài. Thì người dùng sẽ nhận ra điều này trong năm 2022 và sẽ ủng hộ những cái dự án có suy nghĩ long term hơn. Rồi, em cảm ơn anh Khánh rất là nhiều. Còn chị Linh nghĩ sao về vấn đề này ạ? Trước nhất là chị thấy câu hỏi này rất là hay. Thì chị cũng xin chia sẻ trên góc nhìn cá nhân của chị. Thì chị cũng đồng ý với anh Khánh là chị thì tham gia thị trường này lâu hơn anh Khánh, là từ năm 2016 rồi. Thì đến bây giờ thì chị cảm thấy blockchain là một xu hướng tất yếu sẽ xảy ra. Thì NFT là không phải là trend nhất thời hay gì đó, mà chị nghĩ là xu hướng tất yếu sẽ có một giống như là mở ra một đại dương xanh trong lĩnh vực ngành game truyền thống và cũng như là ngành game blockchain. Cái phần mà game blockchain NFT, ngoài đứng trên phương diện cá nhân của chị nghĩ nó sẽ mở ra một cái cơ hội có 102 cho, đặc biệt là ở Việt Nam, có một cơ hội có 102 để có thể xuất khẩu văn hóa của Việt Nam thông qua game. Tại vì là giống như mình biết là về phim ảnh là Hàn Quốc đã xuất khẩu văn hóa rất là thành công ra thị trường thế giới, phim ảnh và âm nhạc. Việt Nam thì chắc là về âm nhạc và phim ảnh thì chắc là cũng rất là cần nhiều thời gian mới có thể tạo được tiếng vang như Hàn Quốc trên thị trường thế giới. Còn thì Việt Nam có thể đánh cược trên cái mảng GameFi, có thể xuất khẩu được văn hóa và sẽ giúp cho thế giới biết tới Việt Nam nhiều hơn, hình ảnh của Việt Nam nhiều hơn thông qua lĩnh vực về game. Với trước hồi xưa đến giờ là các công ty game đa phần là gia công game cho bên các đối tác nước ngoài. Nhưng mà bây giờ nhờ có xu hướng NFT thì các studio game ở Việt Nam bắt đầu tận dụng cái hướng đó và tạo ra các sản phẩm cho riêng mình. Và không còn là cái sản phẩm của Việt Nam giống như Titan Arena, khi mà ra trên thế giới thật sự là chị thấy là giống như em cũng nãy là user là trên 10 triệu người và đa dạng không chỉ ở Việt Nam không, và được đón nhận hơn rồi Brazil, rồi China, rồi rất là nhiều nước. Thì là cái đó là một điều rất là tốt. Và hy vọng là chúng ta sẽ tiếp tục ủng hộ để có những các dự án game đến từ Việt Nam và có thể thành công trên thị trường thế giới. Dạ rồi, em cảm ơn chị Linh rất là nhiều. Và đây cũng là câu hỏi cuối từ cộng đồng, là câu hỏi mà cộng đồng rất là hào hứng muốn biết là sắp tới liệu mình có mở ra một cái cơ hội nào phát triển giữa Binance Smart Chain và Titan Arena trong năm 2022 không? Em xin mời sự chia sẻ của hai anh chị ạ. Thật ra Titan Arena được xây dựng dựa trên Binance Smart Chain, cho nên sắp tới thì Titan Arena sẽ maximize cái tiềm năng giữa cái game và cái chain, cho nên sẽ có nhiều cái tính năng hơn, bao gồm những cái tính năng bảo mật, sử dụng Binance Smart Chain nhiều hơn trong game để tăng cường cái tính minh bạch, lẫn là một số cái implement mà sẽ giúp cho người chơi tốn ít phí hơn. Đó là một trong những điểm mà Titan Arena sẽ tập trung trong thời gian tới. Rồi thứ nhất là chị cũng cảm ơn là Titan Arena là chọn BSC để làm là protocol cho cái game của mình. Thì bên chị sẽ tiếp tục hỗ trợ Titan Arena, tại Titan Arena dù sao cũng là một trong những top 10 đã thành công trong MVP BSC lần thứ 3. Thì bên chị sẽ tiếp tục hỗ trợ để có thể cùng đồng hành với Theta trong những cái tính năng mới để chia sẻ đến cộng đồng, hoặc là có những cái dự án hồi nãy anh Khánh cũng mention rất là hay là dạy làm game. Dạy làm game thì bên BSC hoặc là Binance có thể hỗ trợ. Anh hy vọng rằng là trong cái Academy mà tụi anh đang dự định xây dựng thì Binance sẽ là một trong những cái advisor hoặc là một trong những người đi tiên phong có thể dạy một số các sinh viên ở trong đó, đặc biệt là cái mảng blockchain. Cái việc mà mình build một cái sản phẩm mang nó ra thế giới, cộng thêm với việc là mình còn build cả một cái trường, một cái academy để mà có thể tiếp lửa cho thế hệ tiếp theo có thể bước chân vào ngành nghề này, thì cũng là một cái điều rất là tuyệt vời. Và em nghĩ đó là cũng là một trong những cái dự định và to lớn của cả anh Khánh và của cả chị Linh.
Em cảm ơn hai anh chị rất là nhiều vì đã tham gia vào buổi talk show ngày hôm nay để nói về hành trình của cả hai anh chị của Titan Arena, của Binance Smart Chain trong năm 2021 cũng như những dự định mà mọi người sẽ làm trong năm 2022. Thì trước khi kết thúc chương trình, em cũng mời hai anh chị gửi một lời chúc mừng năm mới đến tất cả những bạn đang theo dõi chương trình talk show số đặc biệt này được không ạ? Em mời anh Khánh trước đi. Nhân dịp năm mới, chúc Titanium cùng gia đình, bạn bè có một năm mới tràn đầy sức khỏe, có nhiều niềm vui và có nhiều thời gian dành cho nhau. Liên cũng xin chúc cho cộng đồng Titan Arena nhân dịp năm mới là sẽ được sức khỏe dồi dào, hạnh phúc và đạt được nhiều thành công hơn nữa trong năm 2022. Em cảm ơn anh Khánh và chị Linh vì những lời chúc tốt đẹp đã dành đến cộng đồng Titan Arena và Titanians rất là nhiều. Và các bạn Titanian ơi, cảm ơn mọi người đã dành thời gian theo dõi buổi talk show số đặc biệt ngày hôm nay. Lời cuối, Honey chỉ muốn nói với các bạn rằng đừng quên theo dõi kênh thông tin chính thức của Titan Arena cũng như Binance Smart Chain để có những thông tin cập nhật về các chương trình sắp tới trong năm 2022 nhanh nhất và mọi người có thể là người đầu tiên tham dự. Cảm ơn mọi người đã tham gia số talk show đặc biệt ngày hôm nay. Và bây giờ Honey đã phải kết thúc chương trình ngay tại đây rồi. Hẹn gặp mọi người ở những số talk show sau. Và bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.